nói thế mà được à? Ông đi làm mấy tháng trời nay rồi mà ông về ông bảo không có đồng nào, ông nói thế mà nghe được à? Tôi có cách này ông ạ. Hai vợ chồng mình vào xin lỗi mẹ, giả vờ là bảo mẹ về ở với vợ chồng mình, số tiền trợ cấp của mẹ ấy sẽ thuộc về vợ chồng mình, ông ạ. Ông ơi, con Hoan ở nhà đấy, ông làm sao lựa này mà nói, không có thể mình nói giá được nó đâu ông ạ. Được rồi, tôi đã biết. Tôi cảm ơn. Mẹ, hôm nay vợ chồng con đến đây trước tiên là đến thăm nhà ăn cửa, thứ hai là con mong mẹ bỏ qua cho những cái lỗi lầm vợ chồng con đã gây ra với mẹ từ ngày trước. Và cũng có nhiều cái con cũng chẳng, vợ chồng con cũng không phải với mẹ thì mẹ phải vất vả làm lúc. Con mong mẹ bỏ qua cho vợ chồng con nhé. Mẹ ơi, con cũng biết lỗi rồi, mẹ tha thứ cho hai vợ chồng con nhé. Con xin mẹ tha thứ cho hai vợ chồng con ạ. Con ngồi lên đi, những chuyện cũ mẹ không để bụng đâu. Xin mẹ tha thứ cho hai vợ chồng con nhé. Con ngồi lên đi. Đúng rồi mẹ ạ. Con cũng nghĩ là trước kia vợ chồng con cũng không được điều tốt với mẹ, thì bây giờ vợ chồng con có lỗi thì con cũng nghĩ là sau này con đón mẹ về con sẽ chăm sóc phụng dưỡng cho mẹ tốt hơn. Nếu mà hai bác thương bà thật sự ấy thì những ngày tháng trước đây hai bác đã không để cho bà làm lụng vất vả như thế hai bác ạ. Thôi cháu ạ, trước đây hai bác cũng biết là hai bác cũng có nhiều cái bác cũng tốt với bà, bác cũng biết lỗi của bác rồi. Giờ bác muốn hỏi cháu là bác cho hai bác đón bà về để bác cũng chăm sóc cho bà. Vâng mẹ, nếu mà mẹ chưa về với chúng con ấy thì chúng con về trước, mẹ cứ ở đây với cháu một thời gian đi. Lúc nào mẹ muốn về với chúng con ấy thì hai vợ chồng con lúc nào cũng chào đón mẹ. Mẹ ơi, mẹ cứ suy nghĩ đi, khi nào mẹ muốn về với chúng con ở thì con sẽ luôn chào đón mẹ. Bà cứ bình tĩnh, đừng nhấn nặng một thời gian đã, xong là về tôi không trách. Được rồi. Vườn ổi này rất là ngọt và ngon. Mình sẽ thu hoạch một giọt để mang về bán.
Cái này sai nhiều quá thế. Mà quả là còn đẹp nữa.
nhá, bò mía nhá. Chưa rồi. Một cái bàn là tốt nhất. Đeo có xoài à? Đây cái túi này của ai nhỉ? Của bà Đoan. Sao lại lấy xương? Bao nhiêu cái xương này bay một hát? Đâu có dọn lấy xương. Chắc bà chả dọn mấy tháng đến đây. Chẳng qua là cố chứng minh xem là nhận sai. Cố em thấy không? Anh nhau hỏi xương á. Có 55.000 thôi, ăn đi được. Đấy biết ai làm sườn đáng tiền nó lấy tí chuyển ra 500 thì cứ thế mà ấy. Đúng rồi. Đâu nói mà thêm vào đấy nhưng mà nó không bắt được ra. Bao nhiêu người hỏi đấy? Xuân hỏi và Chính hỏi. Nhiều sao lấy? Bây giờ làm gì nó lấy nữa? Nó gọi cho sáng. Phải là ăn gian. Nha, nó bảo lấy 1 cân mình chơi 2 cân 3 đấy kiểu ăn gian mà 2 triệu. Đi bây giờ chào. Thảo. Thế người ta bảo lấy 1 cân 2 cân 3 đấy. Đây là cái kinh này với này của cái Liên này. Liên lấy cái đường. Xót đi nhỉ. Để ghi ra giấy. Người ta dặn. Cái triệu 250.000. Bán ra cho mình từ tiền ôi chị ơi, của nó từ cân này 10.000 cân chị ạ. Đấy cho chị được gì? Đây gọi là chạy. Nó cái này xuống. Chọn nữa. Quả nào ngọt luôn. Quả nào cũng như quả nào. Cân 12 cân. Được đây. Nó xịn. Còn một cáo là một cái sầu không quản. Vinh thì bỏ quà tới lại nhặt. Quả nào? Vinh đâu quả nào? Đây 2 cân. Chị 20.000 chị. Cân chị. Đúng cân chị. Cắt ra rồi nhé. Bây giờ đặt hàng. Quả này thì có ướp. Đây xếp 4 vào đây chú ạ. Thì cần dễ được.
tiền? 12.000. Làm gì ông bà? Ơi mỡ ổi em bà. 10.000 một cân thôi bà. Vâng. Đây chị 1,4 cân rồi. À 1,2 cân rồi bà. 12.000. Vâng 12.000 bà. Đủ rồi bà, cháu xin nhé bà nhé. Ừ. Bảo đi về luôn rồi. Vâng ạ. Nó vẫn thế à chị? Mua một thành rồi, cùng với một cái vân rồi. Nó chỉ được tí giờ sáng không? Ôi chị ơi. Đâu ơi? Ổi ngon lắm ạ. Ổi này tươi ngon đấy Vâng. nhỉ? Em vừa hái ạ. Rất chiên phải túi. 2,8 38.000 sả.
ăn 2 bữa mang về để cho hai bà đâu chồng không ăn. lên. Có cái kia ăn thì chán. Thế là sao thêm. Cô ơi, cháu giả cái bàn cô nhá. cái bà bảy này. Bà vẫn chưa về. Bây giờ mình sẽ đi lấy đá, lấy sỏi về để xây bếp lò để tiện cho việc nấu nướng.
giờ đi làm mấy tháng rồi chả có đồng tiền là về. Bây giờ về không biết là ăn nói kiểu gì với nó được. Chả biết cái lão chồng mình hôm nay bảo về, giờ nay còn chưa thấy đâu. Ông về nhà ông? Đây tôi về bà ơi. Khát nước quá. Bà cho tôi xin cốc nước. Nóng quá. Ông uống nước đi. Thế ông đi làm mấy tháng trời này, về ông có mang được đồng nào về không? Tôi đi làm mà trời mưa cũng chả làm được mấy. Xong là tiền ăn, tiền uống, rồi tiền nhà trọ. Tôi về cũng chả có tiền đâu. Đợt này không có tiền đâu. Ông nói thế mà được à? Ông đi làm mấy tháng trời nay rồi mà ông về ông bảo không có đồng nào. Ông nói thế mà nghe được à? Tôi không có muốn thế đâu. Bây giờ là mưa nhiều, rồi lại ít việc nữa. Cho nên là kiếm nào được tiền. Tôi muốn kiếm tiền về cho bà chứ. Thế ông có biết là con Hoa nó ở nhà nó làm được bao nhiêu việc không? Ông có biết không? Thì con Hoa nó ở nhà nó làm được những cái việc gì? Thế cái tiền trợ cấp của mẹ ấy, nó dùng, nó chi tiêu làm được bao nhiêu thứ. Vừa mua dây nước này, vừa làm bể nước này, vừa mua gà về nuôi này. Thế thì con bé đây nó cũng chịu khó thật đấy bà nhỉ? Không phải là riêng chịu khó thế đâu. Con bé còn có tiền trợ cấp của mẹ trong tay. Nó còn làm được bao nhiêu thứ. Mà ông đi làm mấy tháng trời mà không được mang được đồng nào về cho vợ con. Thì bà nói thế thì tôi cũng biết làm sao. Tôi đang nghĩ cho ông một cách đây. Cách gì? Tôi có cách này ông ạ. Hai vợ chồng mình vào xin lỗi mẹ, giả vờ là bảo mẹ về ở với vợ chồng mình. Số tiền trợ cấp của mẹ ấy sẽ thuộc về vợ chồng mình, ông ạ. Nhưng mà bà ơi, trước đây là hai vợ chồng mình đối xử với bà với cháu như thế. Bây giờ vợ chồng mình vào đấy nói liệu bà có tin tưởng mình không? Thì ông cứ thử đi. Biết đâu ông cứ nói thật là tình cảm vào. Biết đâu mẹ thương con thì mẹ lại nghe ông thì sao? Thôi, bà nói thế là tôi cũng thấy hợp lý. Bây giờ tôi với bà đi vào trong đấy nói chuyện với mẹ xem mẹ có nhất trí không nhỉ? Thôi, bây giờ là tôi với ông đi. Đi thôi.
Vâng, cháu xây xong bếp lò rồi bà. Cháu xây nhanh nhỉ. Vâng, Cháu xây đẹp thế. Vâng, cháu đi lấy đá với lại lấy cát ở suối về xây ấy bà. Thế này chắc chắn đấy nhỉ. Vâng. Thôi bà lên nhà uống nước để cháu bổ ổi cho bà ăn. Hôm nay cháu đi thu hoạch ổi, cháu để mấy quả về để hai bà cháu mình ăn bà. Thì bà lên nhà đi để cháu đi rửa tay không, cháu lấy con dao bà. Hôm nay bà đi chơi có vui không bà? Vui nhỉ. Vâng. Lâu lắm rồi bà cũng không được đi chơi rồi. Con gọi cháu đi bán có được không? Hôm nay cháu đi bán được bà. Vâng. May là họ cũng thích ăn ổi nên là cháu bán được hết nhanh thôi bà. Hết thì mấy. Vâng, để cháu bổ cho bà ăn bà. Hoa quả này là hoa quả sạch đấy. Vâng. Họ bọc bằng túi bóng hết bà. Cháu mời bà ăn ổi. Bà ăn đi bà. Cháu ăn đi. Vâng. Hôm nay cháu đi thu hoạch vườn ổi này ngọt lắm bà. Mà cháu bán cũng chạy khách nữa. Nên là cháu cháu dành một ít để về hai bà cháu mình ăn bà. Giòn lắm. Ngọt bà nhỉ. Bà ơi, hôm nay cháu xây xong bếp lò rồi bà. Từ nay hai bà cháu mình nấu ăn không phải vất vả như trước nữa đâu bà. Để được lò nó đỡ gió. Vâng. Từ giờ cháu sẽ chịu khó đi thu hoạch nhiều loại hoa quả bán để kiếm tiền để cháu nấu những món ăn thật là ngon cho bà. Cháu gái của bà giỏi quá, việc gì cháu cũng biết làm. Cháu còn phải lo cho bà nhiều nữa cơ. Không sao đâu bà. Cháu chỉ mong mỗi ngày bà đều khỏe mạnh thì cháu luôn được ở bên cạnh bà và chăm sóc bà thôi bà. Như vậy là cháu thấy vui rồi bà. Nhưng mà vất vả cho cháu quá. Vất vả một tí nhưng mà được ở bên bà là cháu thấy vui rồi bà. Ông ơi, ông nghe tôi để ninh bợ bà già này về, để vợ chồng mình mới có số tiền trợ cấp của bà, mới có số tiền mà để chi tiêu hàng ngày không ạ? Rồi, cái bà cứ yên tâm vào tôi cái việc này tôi làm được, bà yên tâm đi. Hôm nay bà đi chơi có vui không bà? Vui mà. Ông ơi, con Hoa nó ở nhà đấy, ông làm sao lựa lời mà nói, không có thể mình dối giá được nó đâu ông ạ. Được rồi, tôi đã biết. Thôi, mình vào đi. Chào hai bác. Hai bác đến chơi ạ? Cháu mời hai bác lên nhà uống nước ạ? Con chào mẹ. Con đến chơi. Hai bác ngồi đây ạ? Con chào mẹ. Cháu Hoa từ lúc hai bà cháu đi làm nhà cửa đẹp thế nhỉ? Bác uống nước ạ? Bác xin. Vâng bác ạ. Cháu cũng chỉ dựng một căn nhà tạm để hai bà cháu sinh hoạt ở hàng ngày thôi bác ạ. Thế này là đẹp rồi. Con ơi, mẹ uống nước đi. Con uống nước. Thế sức khỏe của mẹ dạo này có ổn không ạ? Cảm ơn con. Sức khỏe của mẹ dạo này rất ổn. Được cháu Hoa nó chăm sóc nên sức khỏe của mẹ cũng tốt lắm. Vâng.
Mẹ hôm nay vợ chồng con đến đây trước tiên là đến thăm nhà ăn cửa. Thứ hai là con mong mẹ bỏ qua cho những cái lỗi lầm vợ chồng con đã gây ra với mẹ từ ngày trước. Là cũng có nhiều cái con cũng chẳng, vợ chồng con cũng không phải với mẹ thì mẹ phải vất vả làm lụng. Con mong mẹ bỏ qua cho vợ chồng con nhé. Mẹ, trước đây hai vợ chồng con cũng làm nhiều điều không phải với mẹ, để mẹ phải làm những việc vất vả. Con cũng chưa làm tròn bổn phận của một người con. Con mong mẹ bỏ qua cho vợ chồng con nhé. Đúng rồi mẹ ạ. Vợ chồng con thì cũng không được tốt với mẹ. Thì bây giờ vợ chồng con có lỗi thì vợ chồng con xin lỗi là để đón mẹ về. Thì con sẽ hứa sau này con sẽ chăm sóc mẹ và sẽ phụ dưỡng cho mẹ. Mẹ ơi, con cũng biết lỗi rồi. Mẹ tha thứ cho hai vợ chồng con nhé. Con xin mẹ tha thứ cho hai vợ chồng con à. Con ngồi lên đi, những chuyện cũ mẹ không để bụng đâu. Thế mẹ tha thứ cho hai vợ chồng con nhé. Con ngồi dậy đi. Mẹ cũng chẳng trách gì hai vợ chồng con đâu. Mẹ chỉ mong làm sao là hai vợ chồng con lúc nào cũng hòa thuận với nhau, luôn hạnh phúc với nhau là được rồi. Những bậy chuyện mẹ cũng cố gắng quên hết đi rồi. Bây giờ mẹ tuổi đã cao, mẹ ở với cháu Hoa nó chăm sóc mẹ. Bây giờ mẹ tuổi già rồi, muốn được sống bình yên thôi các con ạ. Mẹ ơi, con cũng vẫn là con của mẹ mà. Con vợ chồng con muốn đón mẹ về để vợ chồng con còn chăm sóc cho mẹ những ngày tháng về sau này. Hai bác này, cháu cũng vừa nghe hai bác nói chuyện với bà. Nhưng lúc cháu đi làm ăn xa về, tận mắt cháu chứng kiến hai bác đối xử tệ bạc với bà. Cho nên là dù hôm nay hai bác có nói chuyện như thế nào với bà thì cháu cũng không cho phép hai bác là đưa bà và đón bà về căn nhà đấy nữa đâu hai bác ạ. Nếu mà hai bác thương bà thật sự ấy thì những ngày tháng trước đây hai bác đã không để cho bà làm lụng vất vả như thế hai bác ạ. Thôi cháu ạ, trước đây hai bác cũng biết là hai bác cũng có nhiều cái bác không tốt với bà. Bác cũng biết lỗi của bác rồi. Giờ bác muốn hỏi cháu là bác cho hai bác đón bà về để bác chăm sóc cho bà. Thế hai bác ơi, thế hai bác hôm nay đến đây muốn đón bà về chăm sóc thật sự hay là hai bác lại có ý đồ gì khác ạ? Cháu ơi, sao cháu lại nói thế? Bà cũng là mẹ chồng của bác. Bác sang đây đón bà về để phụ dưỡng bà, để chăm sóc bà. Có gì là sai hả cháu? Này bác này, như ngày trước ấy thì cháu rất là tin tưởng hai bác. Nhưng mà từ lúc cháu đi làm xa về là cháu nhìn thấy hai bác đối xử với bà thậm tệ như thế. Bây giờ hai bác có nói gì với cháu mà có nói gì với bà nữa thì cháu cũng không cho hai bác đón bà về căn nhà đấy nữa đâu hai bác ạ. Bà ơi, ngày trước bà đã chịu nhiều thiệt thòi và vất vả, nên là bây giờ cháu sẽ không để cho bà phải vất vả nữa. Dù cuộc sống của cháu bây giờ còn rất nhiều khó khăn, nhưng cháu sẽ cố gắng từng ngày để lo cho bà và sẽ không để cho bà phải chịu thiệt thòi nữa đâu bà. Mẹ cảm ơn tấm lòng của hai con. Nhưng bằng này lâu mẹ ở với cháu Hoa, cuộc sống ở với cháu Hoa mẹ cũng thấy rất là tốt, cũng ổn mà. Mẹ không về với hai con nữa đâu. Vâng mẹ, nếu mà mẹ chưa về với chúng con ấy thì chúng con về trước. Mẹ cứ ở đây với cháu Hoa một thời gian đi. Lúc nào mẹ muốn về với chúng con ấy
thì hai vợ chồng con lúc nào cũng chào đón mẹ. Mẹ ơi, mẹ cứ suy nghĩ đi. Khi nào mẹ muốn về với chúng con ở thì con sẽ luôn chào đón mẹ. Thôi, bây giờ hai con cứ về đi để mẹ nghĩ thời gian đã. Vâng, mẹ nói thế thì bây giờ vợ chồng con xin phép con về mẹ. Vâng. Hai bác về ạ. Bác về nhá. Vâng. Bà ơi, bà cứ bình tĩnh. Mình nhấn lại một thời gian đã. Xong là về tôi khác nghĩ cách. Rồi, cũng được ông ạ. Đi, về.